nay đi chợ mua ít tôm với cả bầu về làm món canh bầu nấu tôm các bạn nhé. Ở nhà nhé, muốn chợ đấy. Tôm bé này bán nào đấy? 15.000 cái lạng ấy ạ. Có nào rồi. Cho 2 lạng về nấu mới canh bầu. Ok. Nấu này tuyệt vời rồi. Đây. Tôm bóc vỏ với bầu nhé. Về nấu món canh bầu nấu tôm này.
Vâng, vừa rồi mình đã chia sẻ và hướng dẫn các bạn món canh bầu nấu tôm nhé. Các bạn mà thấy video của mình hay và bổ ích thì các bạn nhớ đăng ký và ủng hộ kênh cho mình nhé. Rồi bây giờ mình thưởng thức thôi các bạn nhé. Ngon lắm.